Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với review 5 phút. Ở cuối tập 60, sau khi Vương Lâm chạy thoát khỏi sự truy sát đám người Tuyết Vực, anh ấy đã liền tiến hành bế quan tu luyện. Thời gian qua đi, giờ đây, Vương Lâm đã tiến vào một tòa thành gần nhất. Thế nhưng khi đi vào, anh ấy thấy người dân trong thành mất hết sinh khí mà tràn đầy tử khí thì giật mình. Tới đây, Vương Lâm có cảm giác những điều này có liên quan rất nhiều tới ý cảnh thiên đạo luân hồi, liên quan tới sinh tử của mình. Bởi vậy, Vương Lâm quyết định ở lại đây và tìm hiểu về Tuyết Vực Quốc. Không lâu sau, Vương Lâm đã đi vào sâu bên trong thành. Lúc này, theo ánh mắt Vương Lâm nhìn thấy, xung quanh nơi đây đa phần đều là những khối tượng băng đang được điêu khắc vô cùng tỉ mỉ. Nhìn qua, những tượng băng này rất giống với tượng băng mà Vương Lâm đã gặp trong trận chiến của Tuyết Vực Quốc với Liên minh tứ phái. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói, điêu khắc tượng băng ở Tuyết Vực Quốc thật sự kỳ diệu, nếu có thể học được phương pháp này, chắc chắn sẽ mang lại lợi ích lớn cho ta. Nghĩ tới đây, Vương Lâm lại âm thầm quan sát. Bất chợt, anh ấy thấy mỗi khi những tượng băng này được chế tác thành công, nó rất nhanh được mang đến tòa tháp cao nhất trong thành và đặt ở đó. Chứng kiến điều này, Vương Lâm như hiểu ra quy trình làm việc của Tuyết Vực Quốc. Tuy nhiên, vì trang phục của anh ấy, một vài người đã chú ý tới. Bởi vậy, Vương Lâm liền hiểu ý, ngay lập tức anh ấy cũng rời xa nơi này. Không lâu sau, Vương Lâm với chiếc áo lông cùng một bộ dáng mới giống y hệt người của Tuyết Vực Quốc đã xuất hiện ở một tòa thành khác. Cứ thế, Vương Lâm bắt đầu hành trình tìm hiểu về khám phá nơi này cùng những pho tượng bằng băng kia. Theo anh ấy cảm nhận, những tượng băng này thật giống như khối lỗi, thế nhưng cách chế tạo lại khác biệt hơn rất nhiều. Dựa theo những gì Vương Lâm tìm hiểu được, những tu sĩ Tuyết Vực Quốc sẽ lấy đi những tượng băng từ phàm nhân. Sau đó, dựa theo công pháp đặc biệt, bọn họ bắt đầu chế tạo những con rối băng, tu vi không hề thấp, thậm chí một vài tu sĩ mạnh mẽ còn có thể chế tạo con rối Nguyên Anh Kỳ. Một năm du ngoạn, Vương Lâm rốt cuộc cũng dừng chân ở tại một trấn nhỏ. Sau đó, anh ấy rất nhanh đi vào bên trong một tòa tháp. Lúc này, thấy trước mắt mình là một cái tượng băng hình rồng khổng lồ, Vương Lâm cũng ngay lập tức dùng thần thức của mình dung nhập vào nó. Chỉ trong nháy mắt, khi thần thức của Vương Lâm đi vào từng ngóc ngách, con rồng băng kia được tiếp thêm sinh cơ. Sau đó, toàn thân nó liền biến hóa, một màu đỏ rực cũng liền trào dâng. Cứ thế, theo bàn tay Vương Lâm điều khiển, con rồng rốt cuộc cũng có sinh cơ, thân hình liền bay lên, quay vòng quanh đại diện khổng lồ bên trong tòa tháp. Thế nhưng cũng đúng vào lúc đó, ở trong tháp thì có hiện tượng lạ, một tên tu sĩ kết đan cũng liền đi tới định công kích Vương Lâm. Đáng tiếc, lão ta đã ngay lập tức bị cực cảnh phóng vào đại não và đứng khựng lại. Tới đây, Vương Lâm lẩm bẩm nói, ta mượn thân phận của ngươi dùng một chút. Dứt lời, bàn tay khẽ động, một luồng ánh sáng liền từ bàn tay Vương Lâm phóng ra rồi lao thẳng về phía tên tu sĩ. Nhất thời, khi ấn ký của Vương Lâm đánh vào mi tâm của hắn, một cỗ kinh khí khổng lồ đã liền bạo phát, lan tỏa khắp nơi này. Sau đó, khi tên kia đã bị Vương Lâm khống chế, những mảng ký ức mà tên tu sĩ kia biết được cũng bị Vương Lâm đọc hết. Cứ thế, rất nhiều thông tin về Tuyết Vực Quốc cũng mau chóng chảy xuôi vào đại não Vương Lâm, khiến anh ấy như hiểu ra nhiều điều. Cuối cùng, sau khi đọc hết toàn bộ ký ức của hắn ta, Vương Lâm liền thay đổi vẻ bên ngoài của mình, làm cho giống tên kia y đúc. Xong xuôi, lấy thân phận của tên tu sĩ này, anh ấy cũng liền bước ra bên ngoài. Rất nhanh, khi anh ấy vừa xuất hiện, hai người đệ tử một nam một nữ đã liền tiến về phía trước mặt anh ấy và hành lễ. Thấy vậy, Vương Lâm nhìn tên kia hỏi, có băng phôi mới hay chưa? Sư phụ, vừa mới đưa đến 2 cái tuyết tiêm băng phôi, lấy ra đây để vi sư xem thủ pháp của hai người có tiến bộ không. Nghe vậy, tên đệ tử kia gật đầu. Ngay lập tức, hắn ta liền lấy ra băng phôi rồi ngồi xuống bắt đầu kết ấn. Chỉ trong tích tắc, lấy bàn tay hắn ta khẽ động, một luồng ánh sáng đã liền phóng vào băng phôi và bắt đầu tạo kinh mạch cho nó. Thế nhưng, bên cạnh anh ấy, nữ đệ tử kia đã xả lại gần rồi uốn éo nói, sư tôn, đã mấy ngày rồi người chưa giải đáp vấn đề cho đệ tử. Hôm nay, tu vi của đệ tử lại xuất hiện biến cố, tối nay mong được sư tôn chỉ điểm. Nói đi, có biến cố gì? Sư tôn, chúng ta ở đây nói hả? Nghe vậy, Vương Lâm gật đầu. Thấy thế, nữ đệ tử kia mặt đỏ lên vẻ thẹn thùng, sau đó chiếc áo trên người nàng liền rơi xuống. Đến đây, Vương Lâm mới giật mình, ngay lập tức vung tay lên, chiếc áo kia đã liền trở lại người nữ đệ tử. Sau đó, liếc nhẹ mắt, anh ấy khiến nữ nhân kia kinh hãi. Bây giờ, Vương Lâm mới nhớ, trong ký ức của tên tu sĩ kết đan kia cùng đệ tử của mình có gian díu. Cũng đúng vào lúc đó, tên đệ tử đang kết ấn kia bất chợt sắc mặt nhăn nhó, phía trước người hắn, bức tượng băng kia bất chợt nổ nhẹ rồi nứt toác. Thấy vậy, hắn ta nhìn Vương Lâm nói, đệ tử lại thất bại rồi, xin lỗi sư phụ. Nghe thế, Vương Lâm không đáp. Thế nhưng cũng đúng vào lúc này, ở phía xa có một tên tu sĩ cưỡi phi kiếm lao tới. Trong 3 người, hắn ta chính là đại đệ tử của tu sĩ kết đan kỳ. Vừa thấy Vương Lâm, hắn ta đã hành lễ nói, đệ tử tham kiến sư phụ, ta đã may mắn tìm được nơi ẩn thân của Dương Nghiệt. Vương Lâm trầm ngâm suy nghĩ một chút, ánh mắt bình tĩnh mở miệng nói, dẫn đường. Nghe vậy, tên đại đệ tử kia nhíu mày. Tuy nhiên, hắn ta cũng không dám cãi mà ngay lập tức xoay người hướng về phía xa, dẫn Vương Lâm cùng 2 sư đệ của mình bay đi. Không lâu sau, 4 người đã dừng chân ở tại một ngọn núi được phủ kín bởi băng tuyết. Sau đó nhìn Vương Lâm, tên đại đệ tử kia nói, đệ tử thấy đám người kia biến mất ở đây, chắc chắn dưới ngọn núi này có một chỗ ẩn nấp.
Nghe vậy, thần thức của Vương Lâm đảo qua ngọn núi một lượt rồi nói, 3 người các ngươi ở lại đây. Nói xong, thân hình Vương Lâm liền bay về phía trước. Sau đó, thần thức của anh ấy tỏa ra, liền phát hiện phía dưới ngọn núi có một đạo cấm chế, bên trong có bóng dáng 2 người, một tên tu sĩ kết đan, còn một người hơi thở yếu ớt, dường như tính mạng hắn ta cũng đang gặp nguy hiểm. Không lâu sau, Vương Lâm đã tới được nơi có cấm chế, bàn tay chỉ khẽ động, phong tròn một đỏ một xám phóng ra, nháy mắt sau đã phá tan cấm chế nơi này. Sau đó, khi Vương Lâm đi vào bên trong hang động, một màn mưa kiếm lại bất chợt lao tới. Đối diện với nó, Vương Lâm khẽ quát, "Sinh!" Lời vừa dứt, đạo phi kiếm kia liền bị phá vỡ, phi kiếm cứ thế bị Vương Lâm thu hồi. Thấy vậy, tên tu sĩ kết đan kia tức giận nói, "Các ngươi hủy nhà của ta, bây giờ lại còn đuổi tận tới đây, chẳng lẽ phải lấy mạng chúng ta mới chịu buông tha hay sao? Tại sao ngươi lại lấy tính mạng của mình để đổi lấy tính mạng của sư phụ ngươi? Lão nhân gia nếu không bị liên lụy bởi ta thì đã có thể bỏ đi từ sớm, tất cả đều vì cứu ta." Nghe vậy, vị lão nhân hơi thở yếu ớt kia nhìn đệ tử của mình nói, "Hoan Nhi, đứng lên đi, người này không phải là tu sĩ của Tuyết Vực." Thấy vậy, Vương Lâm liếc nhìn lão nhân một cái rồi ung quyền nói, "Vãn bối bái kiến trưởng lão Khắc Hồn phái tiền bối. Tiểu Hữu, lão phu bị thương trên người nên không tiện đón tiếp, mong thứ lỗi. Không biết Tiểu Hữu đến đây có việc gì?" "Chỗ tiền bối ẩn thân đã bị tu sĩ Tuyết Vực phát giác, ngài hãy rời khỏi đây." Nói xong, Vương Lâm suy nghĩ một chút rồi xuất từ trong túi trữ vật ra một lọ đan dược đưa cho người kia rồi nói tiếp, "Bình đan dược này không có tác dụng trị liệu nhưng có thể hóa giải đau nhức do tấn công, thiên hạ to lớn, chắc chắn sẽ có cơ hội khôi phục tu vi." "Tiểu Hữu, ta nhớ ra rồi, ngươi là người năm đó ta đã gặp trong trận chiến với Tuyết Vực Quốc. Mặc dù ta không biết ngươi là ai, nhưng cảm ơn ngươi, nếu lão phu muốn chạy thì năm đó đã bỏ đi rồi. Nhưng ngươi có biết tại sao ta lại không đi hay không? Bởi vì đây là nhà của ta sinh ở đây mà tử cũng ở đây." Nghe vậy, Vương Lâm như ngộ ra gì đó, mang theo suy nghĩ mông lung, anh ấy liền ung quyền sau đó xoay người bỏ đi. Thế nhưng, Vương Lâm vừa đi được mấy bước, vị lão nhân kia đột nhiên nói, "Tiểu Hữu, ta có cái này tặng ngươi như để báo đáp việc ngươi tặng ta đan dược." Dứt lời, tay phải lão bất chợt vung lên, từ trong tay áo bay ra một cái quạt, chỉ còn có 2 cái lông, đó chính là cây quạt khi trước nữ tu sĩ Tuyết Vực Quốc sử dụng. Thấy thế, Vương Lâm khẽ gật đầu nhận lấy rồi xoay người rời đi khỏi nơi này. Sau khi ra khỏi đây, Vương Lâm cùng 3 người đệ tử cũng phóng người đi. Tuy nhiên, khi Vương Lâm đi ra, một lúc sau đột nhiên 2 người một già một trẻ từ trong hang động cũng lao ra. Tại khu vực biên giới, lão nhân đưa tay mở ra một cái thông đạo trên vòng sáng rồi đẩy người thanh niên vào rồi nói, "Sau này con phải tự dựa vào chính mình, sư phụ không thể bảo hộ ngươi, ta đi đây." Dứt lời, người kia liền cầm bình đan dược Vương Lâm đưa cho rồi nuốt hết khiến tu vi tạm thời khôi phục đến hóa thần. Sau đó, lão liền cưỡi lên lưng một con cự thú rồi phóng đi. Thấy thế, người thanh niên kia khóc lóc rồi quỳ trên mặt đất, hai mắt đỏ bừng gào lên nói, "Lão sư, ta, Trần Hoan ở đây xin thề, cuộc đời này nhất định phải diệt Tuyết Vực Quốc." Còn vị lão nhân của Khắc Hồn phái vừa tới, thanh âm của lão đã vang lên quát, "Tạp chủng Tuyết Vực Quốc, tới đây!" Dứt lời, lão liền một mình cưỡi hung thú lao lên khiêu chiến đám người Tuyết Vực Quốc. Nhất thời chỉ tích tắc sau, một cuộc chiến đã diễn ra, đến khi vị lão nhân tự bạo, có rất nhiều tu sĩ Tuyết Vực Quốc cũng phải bỏ mạng theo. Còn Vương Lâm, ở nơi rất xa, sau khi trở về vào lúc này, sự lĩnh ngộ của anh ấy đối với ý cảnh sinh tử lại tăng thêm một chút. Hắn đã hiểu thêm thế nào là sinh, thế nào là tử. Cứ thế không lâu sau, Vương Lâm đã ở bên trong tòa tháp. Nhất thời, con rồng khi trước lại sáng lên rồi quay quanh người anh ấy. Mang theo ánh mắt lạnh lùng, Vương Lâm lẩm bẩm nói, "Còn 1 năm để hóa thần, đến lúc rời đi rồi." Dứt lời, hình ảnh tên tu sĩ kết đan kia liền biến mất, hư ảnh Vương Lâm ngầu lòi với ánh mắt lạnh lẽo cũng liền xuất hiện rồi chậm rãi tiến ra bên ngoài. Đến đây thì hết tập 61 tinh nghịch. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở video tiếp theo.